Diễn viên Ji Jae-ung, một trong những gương mặt trẻ được kỳ vọng tại show thực tế Running Man của đài SBS, đang trở thành tâm điểm tranh cãi sau loạt hành động gây tranh cãi trong chương trình. Xuất hiện với hình ảnh được cho là đại diện cho thế hệ MZ, Ji Jae-ung nhanh chóng vấp phải sự chỉ trích từ khán giả, thậm chí bị gán mác nhân vật phản cảm khi thể hiện lối hành xử bị cho là thiếu tinh tế và ích kỷ. Tập phát sóng ngày 27 tháng 7, nơi Ji Jae-ung mời các thành viên Running Man đến nhà mình trong một phân đoạn tiệc tân gia, đã trở thành giọt nước tràn ly. Trong tập này, Ji Jae-ung từ chối một số món quà từ các thành viên vì không hợp gu, kiên quyết không bật đèn dù bị góp ý rằng không gian quá tối vì sợ mất cảm xúc, và thậm chí đưa thìa dùng một lần cho khách trong khi bản thân sử dụng thìa thường. Khi bị nhận xét món ăn quá mặn, cô cũng không điều chỉnh vì vừa miệng mình. Ngay sau khi tập phát sóng, mạng xã hội tràn ngập các bình luận chỉ trích cô là thiếu nhạy cảm, không biết nghĩ cho người khác, hay em Ji quá đà. Một số ý kiến còn cho rằng những biểu hiện của Ji Jae-ung đã phớt lờ thiện chí của khách mời, đi ngược lại tinh thần cởi mở vốn là đặc trưng của Running Man. Tuy nhiên, cũng có không ít người lên tiếng bênh vực, cho rằng Ji Jae-ung chỉ đang thực hiện đúng concept đã được ekip xây dựng. Không thể bắt một người diễn viên gánh toàn bộ trách nhiệm từ kịch bản và cách dựng của chương trình, một khán giả bình luận. Không chỉ Ji Jae-ung, chính đội ngũ sản xuất của Running Man cũng đang hứng chịu làn sóng chỉ trích. Theo đánh giá từ khán giả lâu năm, chương trình đã dần đánh mất bản sắc, rời xa những phần thi vận động đầy năng lượng trước đây để chuyển sang những phân cảnh ăn uống nhàm chán và lặp đi lặp lại, dựa vào khách mời để gánh rating. Tập phát sóng nói trên cũng bị chê bai về thiếu nội dung, cắt dựng vụng về, thậm chí phải sử dụng phần mở đầu của tập sau để lấp đầy thời lượng phát sóng. Điều này làm dấy lên nghi ngờ về sự thiếu sáng tạo và đầu tư của ekip trong giai đoạn gần đây. Phân đoạn tiệc tân gia quá nhạt nhẽo đến mức màn trình diễn của khách mời tập sau còn vui hơn, một ý kiến châm biếm trên diễn đàn mạng xã hội. Tranh cãi xoay quanh Ji Jae-ung không chỉ là vấn đề cá nhân, mà là biểu hiện của khủng hoảng toàn diện về định hướng, nội dung và cách tổ chức của Running Man. Trong bối cảnh đó, yêu cầu bảo vệ nghệ sĩ và xác lập lại bản sắc chương trình đang trở nên cấp thiết hơn bao giờ hết. Nếu không có sự điều chỉnh kịp thời, Running Man, chương trình từng là tượng đài của truyền hình Hàn Quốc, có thể tiếp tục đánh mất niềm tin từ chính những khán giả Trung